Các bạn thân mến, trước mắt mọi người đây là cửa khẩu Móng Cái thuộc thành phố Móng Cái của Việt Nam. Và ngày hôm nay thì mình đang trên đường để sang Trung Quốc. Phải nói rằng là trước mắt mình hiện tại là rất nhiều những con người đang đứng, đang ngồi la liệt ở đây. Và mọi người có nhìn thấy không? Đó, hàng nghìn người chỗ này. Từ đây rồi đến tận ngoài kia. Kia chính là cái phía mà chúng ta sẽ phải đi qua. Đó là cửa khẩu bên phía Trung Quốc. Chúng ta sẽ phải đi qua đó trước, làm những cái thủ tục ở bên đó. Sau đó thì chúng ta mới được nhập cảnh vào Trung Quốc. Ở đây mọi người đang nhìn thấy ấy, là những người Trung Quốc và họ đang chờ để đến lượt những cái đoàn của mình làm thủ tục về Trung Quốc. Những người này là chắc chắn là họ vừa đi du lịch Việt Nam về. Đây này, đó. Hoặc là những người chuẩn bị nhập cảnh vào Việt Nam. Ví dụ như đây có một đoàn này. Đoàn này thì đang được cái anh hướng dẫn viên hướng dẫn là cách nhận biết những cái tờ tiền của Việt Nam ấy. Đó. Còn đây lại là một cái đoàn khác. Hiện tại thì hàng ngày cái khu vực này phải có khoảng vài nghìn người đi qua. Vài nghìn người đi qua, kể cả những cái ngày mà trong tuần cũng vậy. Hay kể cả những ngày cuối tuần, những ngày lễ thì lại càng đông hơn. Hàng nghìn người đi qua. Và chủ yếu là khách Trung Quốc. Những ngày này thì dân Việt Nam của chúng ta thì cũng sang đây nhiều đấy, cũng không phải ít đâu. Những ngày đầu xuân năm mới như vậy thì có cũng rất là nhiều những cái đoàn khách du lịch, những cái công ty, những cái tập thể qua đây du lịch rất là đông luôn. Cái việc di chuyển đi lại ấy, còn khó luôn đấy, chứ không phải là đây này, sát sạt với nhau luôn. Đó. Trước mắt mọi người ấy là một cái cột mốc. Cột mốc này là cột mốc 13692. Còn cái cột mốc 13691 là ở bên phía Trung Quốc. Đây này, mình đang đi đến cái phía cột mốc. Cái cột mốc này được rất là nhiều những đoàn khách du lịch, những người đi tập thể ấy, họ hay đến đây chụp hình, nhất là những người lớn tuổi một chút. Đó, 1369 này. Đây là một cái cô Trung Quốc, cô đang chụp ảnh. Ở bên này thì vẫn thuộc địa phận của Việt Nam chúng ta, cho nên là có những cái cửa hàng của Việt Nam. Trước mắt mọi người đây là cửa hàng thương mại Bắc Luân. Cái này thì khá là mới, mình cũng chưa vào bên trong bao giờ đâu. Để mình thử vào xem có gì nào. Đây này, cửa hàng thương mại Bắc Luân. Có cả tiếng Trung và tiếng Việt. Tuy nhiên là thôi, cũng là những cái đồ bán bánh kẹo thôi. Bánh kẹo hoặc là những cái đồ mà liên quan đến đặc sản gì đó của bên Việt Nam. Chủ yếu là khách Trung Quốc người ta vào, người ta tham quan và người ta mua sắm. Bên này cũng vậy, cũng là một nơi bán cửa hàng miễn thuế. Bên trong này là cửa hàng miễn thuế. Có mỹ phẩm, mình cũng chưa vào bao giờ. Mình thì hay vào bên Trung Quốc, còn những người Trung Quốc thì sẽ hay vào bên Việt Nam này, hay vào những cái cửa hàng này hơn. Bây giờ mình sẽ bước về cái phía cầu. Khủng khiếp không? Mà mọi người có nhận ra một cái đặc điểm không? Đặc điểm của những người du lịch đây không? Họ là người Trung Quốc và đa phần họ sẽ là những người trung niên trở lên. Đó. Toàn là những người trung niên, những người già của Trung Quốc thôi. Những người trẻ thì họ có thể là họ thích tự đi hơn, hoặc là họ sẽ hay đến những cái nơi khác của Việt Nam hơn. Ở đây những cái người khách này họ qua Móng Cái vậy thôi, nhưng mà sau đó thì họ sẽ đi Hạ Long, đi các tỉnh phía Bắc của Việt Nam. Chủ yếu là đi Hạ Long đấy. Đi Hạ Long, đi Hải Phòng các thứ. Chủ yếu là họ sẽ qua đây và tham quan Móng Cái rồi họ sẽ đi Hạ Long. Có những cái đoàn khách thì người ta có những cái tai nghe này, có những cái tai nghe ở tai như này. Đó. Đây là những cái đoàn khách kiểu như là có thể là cái chi phí để đi theo những cái tour mà có cái tai nghe như vậy ấy, thì khả năng là sẽ đắt tiền hơn. Những cái đoàn khách nào trông xịn là sẽ có cái đấy. Đây này. Đây là một cái con đường dọc biên của bên Việt Nam. Đây này, cách nhau mỗi một con sông như vậy thôi. Bên kia là Trung Quốc rồi. Mình sẽ tiếp tục di chuyển. Đây là cây cầu Bắc Luân.
À đây này, mọi người có nhìn thấy một chiếc xe biển đỏ này này, xe Việt Nam. Và mọi người biết là tại sao cái xe này lại dừng ở đây không? Đố mọi người biết luôn. Đây này, còn cái vạch ranh giới này, tất cả những cái xe thì cũng chỉ đi được đến cái chỗ vạch ranh giới này thôi. Đó, không thể nào mà đi, xe Việt Nam thì cũng không thể nào mà đi sang cái vạch này. Và xe Trung Quốc thì cũng không thể nào mà qua cái vạch này. Ví dụ như là những có xe cứu thương ấy, ví dụ có một cái trường hợp nào mà cần vận chuyển người bệnh ấy, thì cái xe cứu thương ấy, người ta cũng dừng như vậy đấy, người ta cũng sẽ dừng ở cái địa điểm đấy. Toàn người Trung Quốc. Bước sang bên này một chút này. Đấy, cách nhau một con sông. Bên kia kìa, bên kia là con đường dọc biên Trung Quốc này. Đấy. Còn ở phía xa xa có những cái gian hàng trên kia kìa. Đấy, chỗ mà mình đang chỉ ấy. Đấy là những cái gian hàng mà cũng bán những cái đồ kiểu đồ đặc sản, đồ lưu niệm. Và tập trung chủ yếu là khách Trung Quốc. Khách Trung Quốc ấy, khi mà người ta đến với thành phố Đông Hưng chơi ấy, họ sẽ tập trung ở cái đoạn đường trên này, ngay trên này này. Ở đó thì có rất là nhiều những cái gọi là những cái gian hàng người ta bán những cái đồ đặc sản của Việt Nam. Ví dụ như là cà phê, ví dụ như là hạt điều, các loại hạt, cà phê, những cái liên quan đến thuốc, xoa bóp, ví dụ như là cao bạch hổ này, bạc hà này, đó, hoặc là những cái sản phẩm của Việt Nam là chính. Còn Việt Nam chúng ta khi mà vào trong này chơi thì chúng ta sẽ đi đến một con phố khác, nó ở sâu hơn. Còn cái khu vực này thì chủ yếu sẽ là người Trung Quốc người ta đến, những khách du lịch của Trung Quốc. Đây là bên phía cửa khẩu Trung Quốc này. Ở bên này là cái lối xuất cảnh, có nghĩa là khi mà chúng ta từ bên Trung Quốc về là chúng ta sẽ đi qua cái cửa bên này. Đó. Còn bây giờ khi mà chúng ta vào đây, lối nhập cảnh là ở bên phải này. Hôm nay mình đi Trung Quốc vào buổi trưa như vậy thì mình còn đang lo lắng về cái vấn đề là mình sẽ phải xếp chuồng chó ở ngoài này. Ở đây có một cái cụm từ gọi là xếp chuồng chó. Và cái cụm từ này thì dành cho cái việc là hôm nào mà khách nó đông quá ấy, thì cái người Trung Quốc ấy, kể cả bên Việt Nam cũng vậy thôi, nhưng mà chủ yếu là bên Trung Quốc này này, thì người ta sẽ nhốt mình ở trong cái khu vực này để người ta làm thủ tục dần dần ấy. May quá, có vẻ như là hôm nay không phải xếp chuồng chó rồi. Đây này, sẽ nhốt trong này này. Ở đây người dân hay gọi đó là nhốt chuồng chó. Nhưng mà hôm nay thì không phải nhốt rồi. Bây giờ mình vào đây là mình phải tắt máy rồi. Bây giờ mình qua cái chỗ chuồng chó đấy rồi. Sao có thể đông đến như vậy cơ chứ? Quá là đông luôn. Nếu như mà lần đầu các bạn, những người Việt Nam đi đến đây ấy, mọi người muốn nhập cảnh vào Trung Quốc thì mọi người phải vào trong cái chỗ này để mình làm những cái thủ tục, ví dụ như là mình lấy dấu vân tay này, đó, hoặc là mình quét cái sổ ấy, quét cái sổ vàng của mình ấy, kể cả sổ vàng hay sổ xanh cũng vậy thôi. Bây giờ mình sẽ vào trong làm cái thủ tục nhập cảnh vào Trung Quốc. Mình sang đến bên Trung Quốc rồi đây, nhưng mà ngày hôm nay thì chưa ăn gì, cho nên là bây giờ mình sẽ phải đi ăn trước. Hôm nay lại tự dưng lại thèm ăn cơm. Và có lẽ là hôm nay mình sẽ đến một cái nơi mà người ta bán cơm kiểu cơm bình dân ấy, cơm hàng chợ ấy, ở trong cái con đường này. Bên này thì đồ ăn các thứ thì nó nhiều loại lắm, nhưng mà tự dưng là hôm nay lại muốn ăn cơm hơn. Nó trong cái ngõ nhỏ này. Ai xa, một bạn chụp ảnh Trung Quốc.
Đây rồi, một cái chợ nhỏ của cái khu vực dân cư ở đây. Ôi rồi, đông quá. Vẫn còn có chỗ ngồi. Đây, ở đây có cơm gà, cơm vịt, hoặc là ăn phở, ăn bún gì đó. Trong này này, toàn người Trung Quốc. Chưa, em ăn cơm vịt Thảo Gia. Vịt hả? Ừ, cơm. Vịt Cơm. Ăn vịt lên 15 đồng á, ăn bao nhiêu tiền một xưa? Ăn 15 đồng. 15 đồng đi. Em ít cơm thôi nhá. Ít cơm á? Ít cơm. Tự lấy nhá. Đây, mình tự lấy cơm. Tại vì mình cũng ăn ít cơm thôi. Lấy nhiều quá thì cái thằng nấu nồi điện. Xong rồi mình sẽ tự lấy cơm như vậy. Ít thôi. Ăn nhiều quá đi cũng mệt. Đây, một bát cơm này thôi. Ở đây có rau này. Rau này lát nữa cũng tự lấy. Bên này người ta chặt vịt. Đó. Vịt này. Đấy. Có vịt, có gà, có lòng mề đây. Giò chả. Đây rồi, cái suất cơm của mình thì người ta đã chặt xong vịt rồi. Đây này. Đó. Suất này sẽ là 15 đồng. Có rau, có thịt vịt, có cả một bát canh. Ở đây thì ớt nữa, xong rồi nước mắm nữa. Đây, còn đũa ở đây rồi. Ok. Cái vịt ở bên này nhé, ăn rất là ngon luôn đấy. Đúng là kiểu vịt quay Bắc Kinh ấy. Và khi mà chúng ta ăn bún vịt hay là phở vịt ở bên này, nó có một cái đặc trưng nó khá là dễ nhận biết. Nó giống như cái kiểu là chúng ta ăn vịt quay Lạng Sơn ấy. Đó, một cái vịt quay Lạng Sơn hoặc là ở phở vịt, bún vịt của Cao Bằng Lạng Sơn ấy. Đó, ăn nó sẽ hao giống nhau. Cái vịt này thì ở bên Trung Quốc sẽ nổi tiếng hơn, cho nên là mình nghĩ là có thể là mọi người cũng học từ bên Trung Quốc này ra. Đây, bây giờ thì mình sẽ ăn trưa đã, xong sau đó thì mình sẽ đi quay ở xa xa đấy. Cảm ơn mọi người. Mời mọi người ăn trưa. Mời mọi người ăn trưa cùng mình. Mình vừa mới ăn xong rồi và bây giờ thì mình sẽ trả tiền cho cái chị chủ quán này. 15 đồng. Cho em gửi. 15 đồng là tương đương khoảng 50.000 tiền Việt Nam mọi người. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục di chuyển. Cũng phải giới thiệu thêm cho mọi người là về cách gọi những cái đồng tiền ở bên này khi mà thanh toán ấy. Thì trong những cái video mà mình đăng trước đó ấy, thì mình hay sử dụng cái từ đồng. Đó, giả sử như là 5 đồng, 10 đồng, 100 đồng chẳng hạn. Thì có nhiều người không hiểu mà mình cứ nghĩ là ai cũng hiểu cơ. Đó, nhưng mà hôm nay thì có lẽ là mình sẽ phải giới thiệu lại để cho mọi người hiểu hơn. Đó là những cái khu vực ở biên giới ấy, thì mọi người khi mà giao thương với Trung Quốc ấy, người ta cũng quen cái sử dụng từ đồng thay vì cái từ tệ. Ví dụ như là 1 tệ thì nó sẽ bằng 1 đồng và tương đương ấy, nó sẽ đi theo tỷ giá hàng ngày. Nhưng mà giả sử như là cái thời điểm của ngày hôm nay ấy, nó sẽ là vào khoảng 3.400 cho đến 3.500. Vậy nên là 1 tệ hay là 1 đồng ấy thì nó sẽ vào khoảng là 3.500 đi. Đó, và 10 tệ là 10 đồng là 35.000 và 100 đồng là khoảng 350 tiền Việt Nam. Vậy cho nó dễ nhớ. Mình ăn xong rồi và bây giờ thì đang trên đường tiếp tục di chuyển. Trước mắt thì mình sẽ phải đi tìm một cái cửa hàng nào đó để mà mình mua trà chanh nữa. Mình phải uống trà vào thì mình mới tỉnh được. Bây giờ đang rất là buồn ngủ. Một con xe Lexus này, đẹp chưa? Nhưng mà đỗ ngược đường. Xe này là xe điện đấy. Không hiểu là cái luật bên này người ta cho phép xe đỗ ngược đường không nhở? Chứ mình thấy khá là nhiều xe đang đỗ ngược đường đấy. Các bạn nữ xinh xắn luôn. Đây này, Lexus này. Buổi tối cái khu vực con phố này nó sẽ rất là đông. Hôm nào cũng vậy. Nhưng mà ban ngày thì nó sẽ vắng hơn. Và buổi tối còn nhiều hàng quán hơn cơ. Toàn là quần áo xong rồi mua sắm, ăn uống.
Ui, hai bạn nữ này trông chất chật. Ở đây có một cái cửa hàng bánh YOLO này. Chưa nghĩ ra là mua ở đâu. Có nhiều quán quá. Chưa biết là nên chọn quán nào. Đấy, mấy con xe điện này đẹp chưa? Xe biển xanh lá cây hay xe điện? À, một chị gái bán hàng, cửa hàng Umiski và livestream ngay trước cửa hàng của mình. Ở bên này thì phát triển cái hệ thống livestream là rất khủng khiếp luôn. Đi đường thì chúng ta dễ dàng bắt gặp là những cái bạn gái ấy, nhất là những cái bạn nữ ấy, mọi người có thể đứng bất cứ đâu. Ví dụ như là đứng ở vỉa hè hay là đứng ở quán cà phê hay bất kể một cái địa điểm nào, và người ta sẽ livestream bán hàng. Ở bên này hiện tại cũng đang tuyển rất là nhiều những người Việt Nam để sang đây livestream bán hàng đấy. Và trả lương ấy thì sẽ trả lương theo giờ. Trung bình thì mỗi người sẽ kiếm được khoảng từ 15 đến 20 triệu một tháng. Nó cũng tùy mặt hàng là mọi người livestream nữa. Ví dụ như là những cái mặt hàng trang sức, những cái mặt hàng đắt tiền hơn ấy, thì tiền thuê theo giờ nó sẽ được cao hơn. Còn những cái mặt hàng ví dụ như là những cái mặt hàng rẻ tiền như quần áo hay là cái gì đó thì tiền thuê đương nhiên là cũng sẽ rẻ hơn. Nhưng mà mình thấy là trung bình nó sẽ khoảng mười mấy đến 20 triệu một tháng. Cho nên là bạn nào mà biết tiếng Trung ấy, thì rất là có lợi. Biết tiếng Trung và có cái kỹ năng livestream nữa. Tại vì bên này người ta tuyển rầm rộ luôn. Dễ dàng bắt gặp những cái thông báo tuyển nhân viên bằng tiếng Trung ở ngay sát với biên giới. Họ có những cái kho hàng khổng lồ ở đây, và kể cả những cái người Việt Nam chúng ta thôi cũng sang đây mở rất là nhiều những cái kho. Và người ta có thể bán trực tiếp ở kho luôn, trực tiếp livestream và bán từ kho đi luôn. Ở phía trước mặt mọi người là một xe cảnh sát mini. Bên này người ta có những cái xe cảnh sát kiểu một người như vậy. Đây rồi, mình đã đến cái quán nước mà mình định là mua đây rồi. Đây, một cái quán trà. Mình hay mua nước ở quán này. Đây mình vừa để xe ở đây và cho mọi người biết này. Ở bên này nhé, đây là cái mặt đường. Đó, mặt đường để xe đi lại, mặt đường chính đây là cái chỗ này này. Đây. Còn ở bên cạnh bên đây là cái nơi mà chúng ta có thể để những cái phương tiện đi lại của mình. Ví dụ như là chủ yếu ở bên này thì sẽ là xe điện thôi. Đó, còn trên này lại là một cái vỉa hè cho người đi bộ. Còn tiếp theo là vỉa hè của hàng quán. Đây rồi. Đây bán rất là nhiều loại trà. Nay mình sẽ uống trà chanh thôi. Không hiểu là trà này là trà gì. À, dâu. Có nhiều loại trà lắm. Nhân viên đâu? Chưa cơ. Pin mà. À, pin. Pin là đá. Pin là đá. Pin là có uống đá không? À, 这个叫什么？葡萄桑葚。葡萄桑葚。 16 16 đồng. 16 đồng thì cũng sẽ khoảng 50.000. Hơn 50.000 một chút. Thử nghĩ xem. 16 đồng. Đây là 16 đồng này, đó. Đây này. Thôi bây giờ thì chờ có trà thôi. Đây là một cái quán trà ở ngay cái khu vực phố ăn uống ẩm thực bên này. Giờ này thì cũng ít khách cho nên là chắc là sẽ rất là nhanh thôi. Đây, định gọi trà chanh nhưng mà lại thấy món này có vẻ hấp dẫn cho nên là hôm nay mình lại mua món này. Đó, đây là món cũng là trà dâu đấy. Không hiểu là uống sẽ như thế nào. Uống cho nó tỉnh ngủ xong rồi mới đi được tiếp. Nào thử uống này xem cảm giác nó sẽ như thế nào. Bên này người ta cốc thứ ấy, rất là đẹp luôn.
Và những cái đồ mang đi cũng vậy, người ta có những cái túi trông rất là đẹp mắt. Quán nào người ta cũng thiết kế rất là đẹp. Uống nó không bị ngọt quá đâu, cho nên là ngon đấy. Uống cũng không quá ngọt và cũng chả quá chua. Phải nói rằng là những cái gì liên quan đến trà chanh, trà sữa, tóm lại là những cái đồ uống ấy, của bên Trung Quốc này, mình thấy thực sự là nó rất là hợp khẩu vị. Rất là hợp khẩu vị với mình, và cũng mình nghĩ là sẽ nhiều người như vậy. Tại vì mình biết là có rất là nhiều bạn sang đây chủ yếu chỉ để đi uống trà sữa thôi. Tiền để mà mua một cốc trà sữa, trà chanh gì đó bên này ấy, thì nó cũng như bên Việt Nam. Sang đây ấy, chỉ khổ nhất một cái là không thể vào được mạng, không thể vào được 3G, không vào được 4G, và cũng không vào được Facebook, không vào được YouTube, không vào được TikTok. Đó. Mình muốn vào được những cái phần mềm như thế nhé, thì mình phải, thứ nhất là mình có SIM có 3-4G của Trung Quốc. Cái thứ hai là mình có Wi-Fi ở bên này, mình phải vào được Wi-Fi bên này. Sau đó là vẫn phải tải một cái app gọi là app VPN. Cái app đó thì nó sẽ có một cái công dụng là chuyển đổi IP ấy, kiểu thế. Thì mới vào được những cái mạng mà xã hội ở bên Việt Nam, giống như kiểu là Facebook này, YouTube này, hay là TikTok. Còn sang bên này chúng ta chỉ có thể sử dụng là cái TikTok Trung Quốc thôi. Đó, chỉ có thể sử dụng được cái TikTok Trung Quốc. Bây giờ mình thử cái Wi-Fi của cái quán này xem nào. Mình thì tải những cái phần mềm liên quan đến VPN rồi, tuy nhiên là cái phần mềm đó cũng phải mất phí, và chúng ta sẽ phải mua cái gọi là phải mất tiền để có thể sử dụng được. Cho nên là khi mà mình sang đây gần như là tách biệt với cuộc sống bên ngoài luôn. Đấy thì mới là một cái điều đáng tiếc khi mà mình quay rất là nhiều những chủ đề liên quan đến những người dân tộc Kinh này, hoặc là cuộc sống ở Trung Quốc này. Tuy nhiên là những người Trung Quốc ấy, cái khả năng mà để họ có thể xem được những cái video, những cái clip của mình ấy thì rất là thấp. Và kể cả những cái bạn Việt Nam bên này cũng thế thôi. Khi mà muốn xem những cái video mà liên quan đến những cái chủ đề mà mình quay ấy, thì họ cũng phải có những cái kiểu là những cái phần mềm VPN ấy, đổi IP ấy. Và những cái đấy thì người ta sẽ phải mất phí, cho nên là cái việc sử dụng những cái mạng xã hội giống như ở Việt Nam và trên thế giới thì nó kiểu gì kiểu nó cũng sẽ ít hơn, đúng không? Đó, thì có thể là sắp tới thì mình sẽ quay thêm những cái cuộc sống ở những cái ngôi làng, ở những cái khu vực Việt Nam. Và Trung Quốc này thì mình cũng có cái dự định là mình sẽ đi sâu hơn, đi đến những cái tỉnh, những cái thành phố khác của Trung Quốc để mà quay. Nhưng mà cái đó thì cứ phải dần dần, bởi vì là đến cái thời điểm hiện tại thì gần như là mình cũng mới làm cũng được khoảng 3 tháng thôi. Mình cũng mới bắt đầu phát triển cái kênh YouTube cũng mới khoảng 3 tháng thôi. Và để mà có cái chi phí để đi lại giữa nhiều nơi như vậy, chi phí đi lại, ăn ở, sinh hoạt hàng ngày, visa các thứ, thì nó thực sự là nó cũng rất là tốn kém, chứ nó cũng không dễ dàng đối với một người như mình. Đó, thì dần dần thì mình sẽ đi sâu hơn. Hy vọng là mọi người sẽ liên tục theo dõi cái hành trình của mình. Mình sẽ chia sẻ về cái cuộc sống ở bên này nhiều hơn. Thử vào mạng nhưng mà cũng chưa vào được. Không có mạng, không có internet thì thật sự là khó sống. Cái thời đại này mà không có internet thì cảm giác nó thật sự là khó chịu luôn đấy. Đây là mấy bạn nữ ở bên Trung Quốc. Và mấy bạn này thì có cái phong cách ăn mặc rất là chất luôn. Họ phối đồ rất là đẹp. Và đa phần ấy, mình thấy là những người bên Trung Quốc người ta có cái chiều cao tốt hơn là những người Việt Nam giống mình. Tuy nhiên là về nhận diện gương mặt ấy, thì mình cảm thấy là cái nét của Việt Nam ấy, thì vẫn xinh hơn rất là nhiều. Hiện tại thì mình đang có mặt ở một cái khu chợ. Cái khu chợ này rất là giống với những cái khu chợ phiên của Việt Nam, những cái khu chợ ở trên vùng cao. Và bây giờ thì mình sẽ đi dọc cái khu chợ này cho mọi người xem là một cái khu chợ ở Trung Quốc mà lại giống Việt Nam là như thế nào. Mình sẽ bước lên cái hướng trên này trước. Đó, ở ngay phía bên ngoài cái chỗ đình chợ này, chỗ đình chợ này có tên là gì? Đó, bạn nào biết tiếng Trung thì bạn dịch giúp mình. Đây, ở ngay bên ngoài cái chỗ mình để xe, đây là cái quán đầu tiên mà mình bước qua. Đây là một cái tạp hóa bán đủ thứ đồ, từ trứng
thuốc lá cho đến đủ thứ đồ luôn. Còn trên này thì là một cái hàng bán, đây là bán cá, không hiểu đây là cá gì. Thịt lợn này. Cô này cô nói tiếng Việt cơ. Lát nữa mình sẽ quay lại phỏng vấn cô ấy. Đang quay thấy cô nói chuyện điện thoại mà lại nói bằng tiếng Việt. Đây là một cái quầy bán, đây là hải sản ngao này. Đây là một cái siêu thị, một siêu thị nhỏ. Mình bước lên hướng trên này trước đã nhé. Lát nữa xem có ai. Con cá này lạ thế nhỉ? Cá này cá rô phi nhỏ hay sao ấy. Còn đây là một cái gian hàng bán củ quả, rau. Cũng những cái loại rau như là rau ở Việt Nam thôi, cũng không khác gì cả. Tucson. Chị gái lái xe. Những cái gian hàng ở bên này ấy thì không khác gì bên Việt Nam của chúng ta đâu. Từ cái cột điện cho đến mọi thứ. Có khác thì khác ở những cái bảng biển cửa hàng thôi. Chứ còn lại cái này chỉ cần thay bằng tiếng Việt Nam thôi thì mọi người không thể nhận ra được đây là Việt Nam hay là đây là Trung Quốc đâu. Đây là một cửa hàng sửa xe máy này. Đây là một gian hàng trà sữa. Cái khu chợ này cũng khá là dài đấy. Dọc chỗ này tất cả cũng phải khoảng, xem nào, cũng khoảng 700-800 mét. Mọi người nhìn quang cảnh này thế như nào? Có giống Việt Nam không? U Linh, một con xe điện có giá khoảng bằng một con xe SH ở Việt Nam. Tuy nhiên là khi về Việt Nam ấy thì cái giá nó phải khoảng hơn 200 triệu vì thuế. Tầm này thì nó đang là thời gian đang là giữa buổi chiều cho nên là chợ nó cũng vắng, không có gì cả. Phải chiều tối cơ. Khoảng chiều tối thì mọi người khi mà tan trường, tan học hoặc là người ta đi chợ để mua đồ nấu ăn ấy, thì cái giờ đấy thì sẽ đông hơn. Có lẽ là mình sẽ bước lên cái hướng trên này đi. Hướng trên này thì có vẻ là trung tâm hơn. Ở đây chúng ta dễ dàng bắt gặp rất là nhiều những cái gian hàng mà bán cá, đồ hải sản. Bởi vì là dù sao thì ở đây cũng gần biển, cho nên là hải sản lúc nào nó cũng rất là nhiều. Đây là một cái ngân hàng, một cái chi nhánh ngân hàng của bên Trung Quốc. Chi nhánh kiểu mẫu tại thị trấn. Đây lại còn có cả tiếng Việt luôn. Bên này là một cửa hàng 5G Mobile đây, điện thoại. Đây lại là cá, thịt lợn, cũng như bên Việt Nam mình. Một cửa hàng bán rau đây, cũng không có rau gì nó quá là lạ đâu, khác biệt so với Việt Nam đâu, giống nhau thôi. Mình chưa tìm ra được cái món hàng nào đặc trưng, đặc biệt mà khác Việt Nam ở đây đâu. Những cái món hàng này nó cũng giống nhau. Ui, vịt quay trông ngon không? Mọi người có nhìn thấy là một cái con đường mà nó chả khác gì Việt Nam cả luôn ấy. Như là một thị trấn ở Việt Nam vậy ấy. Cột điện, xong rồi dây điện nó cũng loằng ngoằng. Xong rồi những cái gian hàng thì người ta cũng bày liệt ra đây. Và cũng rất là nhiều những người già bán hàng. Kiểu như là người ta ở nhà, người ta trồng được rau ấy, trồng được rau củ ấy, xong người ta lại lấy ra đây người ta bày bán ở chợ. Thực sự là nó kiểu hơi vùng cao của Việt Nam luôn. Mặc dù đây là một cái chỗ này thì chắc không phải thị trấn đâu. Chỗ này là một xã, một xóm nào đó của Trung Quốc thôi. Chỗ này không thể gọi là thị trấn đâu.
Chú này không biết là chú bán món gì đây. À, trứng vịt lộn. Trứng vịt lộn. Trứng vịt lộn giống như là mình đã từng quay ấy. Bên này không chỉ có người Việt Nam thích ăn trứng vịt lộn đâu, mà người Trung Quốc khi mà những người Việt Nam đem trứng sang đây bán thì người ta cũng ăn rất là nhiều. Người ta cũng mua và cũng ăn rất là nhiều. Mọi người ở đây đa phần sẽ nói tiếng Pạc Và, đó là tiếng Quảng Đông, rất khó nghe, tiếng địa phương của họ, cho nên là rất khó nghe. Không có nhiều người, nhất là những cái người mà lớn tuổi như vậy, họ tiếng phổ thông của Trung Quốc ấy, họ cũng biết rất là ít thôi nhá. Họ cũng chỉ biết cái tiếng dân tộc của họ này, tiếng của cái địa phương họ là chính. Còn những cái bạn trẻ thì người ta được đi học đầy đủ thì họ mới có thể nói được tiếng phổ thông. Bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái khu gọi là khu nhà giàu của bên Trung Quốc nhé. Cái khu nhà này thì cũng gần với biên giới của Việt Nam thôi. Và mình thì đã từng qua đó rồi, nhưng mà chưa quay được lên cho mọi người xem. Nhưng mà trước mắt đến đó thì cho mọi người xem cái con đường và cái quang cảnh ở xung quanh cái khu vực này. Rất là nhiều những cái tòa chung cư cao tầng ở ngay xung quanh con đường. Và tuy nhiên là cái mật độ dân số ở những cái khu chung cư như vậy theo mình là nó không được lấp đầy đâu. Còn rất là nhiều những cái căn phòng trống. Và những cái khu chung cư này thì khá là cũ, nó không được mới. Chúng ta đang trên đường đến với gọi là khu nhà giàu ở bên này. Chi phí để chúng ta ở lại qua đêm ở bên Đông Hưng này ấy, thì chi phí thuê những cái phòng khách sạn ấy thì nó cũng không quá đắt. Rẻ, có thể gọi là rẻ chứ chẳng phải là đắt đâu. Một căn phòng nó chỉ khoảng 1 đến 200 tệ. Khách sạn 3 sao là đã đẹp lắm rồi. 100-300 tệ thì nó sẽ dao động khoảng từ 350 cho đến 700. Tóm lại khoảng 600-700 là căn phòng ở đây thì sẽ gọi là đẹp miên man luôn. Đường phố họ rất là đẹp đúng không? Rất là nhiều những cái tòa chung cư này, chung cư cao tầng này. Tuy nhiên là lượng người thì rất ít. Đây là một cái chung cư mới, nhưng mà mình thấy là không đẹp như ở bên Việt Nam. Mình thấy là những cái chung cư ở bên này trông nó, kể cả cái khuôn viên các thứ, nó không đẹp như bên Việt Nam. Hay là hoặc cũng có thể là tại vì do là cái khu vực này nó vẫn là cái khu vực mà một cái thị trấn vùng biên của bên Trung Quốc thôi, cho nên là sẽ không đẹp như Việt Nam thì cũng đúng thôi. Nhưng mà được cái là đường phố thì quá đẹp luôn. Đường phố thì mặc dù đây chỉ là một cái thị trấn thôi, nhưng mà gọi là thành phố cấp huyện thì đúng hơn. Thành phố cấp huyện. Thực sự là đường phố thì quá đẹp. Hạ tầng giao thông là đỉnh nhất rồi, Trung Quốc ấy. Từ cây xanh cho đến con đường, từ những làn đường, làn đang đi đây là làn của người đi bộ và đi xe máy điện đây, đi xe đạp các thứ. Làn to hơn bên ngoài kia là dành cho ô tô. Ở giữa này có, xem nào, có 3 làn đường. Còn ở hai bên như này lại có 2 cái làn đường ở bên cạnh nữa. Khu nhà giàu biên giới của Đông Hưng này thì mặc dù là đẹp đấy, nhưng mà là đẹp của nhiều năm trước rồi, đẹp của khoảng 10 năm trước rồi. Còn bây giờ ấy, những cái ngôi nhà ở bên phía Móng Cái ấy, mới gọi là những cái ngôi nhà đẹp hiện đại. Bên Việt Nam mình thì xây những cái căn biệt thự thì có hơi hướng là rất là châu Âu. Mình qua đây thường xuyên và chưa một lần nào chứng kiến một cái vụ tai nạn xe cộ nào ở bên này cả. Có lẽ là cũng do người ta có những cái làn đường riêng. Và cái việc phạt cho cái việc là vi phạm trong cái việc là lái xe này kia ở bên này có thể là tốn rất nhiều tiền, cho nên là những cái người đi xe ô tô hay là gì đó ở bên này thì họ đi nó có vẻ rất là lịch sự và đúng luật. Đây là hai bạn nữ này, chắc là người Việt Nam. Bên này thì Việt Nam với Trung Quốc lẫn lộn nhau, nhiều khi không phân biệt nổi là ai là Trung Quốc ai là Việt Nam đâu. Sang Trung Quốc
nhưng mà toàn là người Việt Nam thôi. Đi bất cứ đâu cũng đều gặp người Việt Nam cả. Trước mắt mọi người đây ấy là một cái khu chung cư lớn của bên Đông Hưng Trung Quốc đây. Với cái cổng nhìn rất là bề thế. Ở bên trong thì nó cũng có vẻ là rộng rãi và nhiều cây xanh. Còn phía bên này là một cái sân vận động. Ở đằng sau ấy là cái sân vận động lớn của thành phố này luôn. Khu này là khu trung tâm. Ánh Tuyết Phương Vị. Wow, một cái nhà hàng ăn uống. Có thể là chủ là Việt Nam cho nên là để tên Việt Nam. Trên này lại còn có cả ấn tượng Nha Trang nữa này. Đó, ấn tượng Nha Trang. Ở phía trên này có một cái rạp chiếu phim. Tuy nhiên là cái rạp chiếu này không hiểu sao là người ta chỉ chiếu vào buổi tối thôi. Đây lại là một nhà hàng Việt Nam. Ghi rõ luôn, nhà hàng Việt Nam luôn. Chúng ta đi theo hướng trên này để đến với những căn biệt thự của bên Đông Hưng Trung Quốc. Những căn nhà lớn đầu tiên đây rồi. Những căn nhà rất lớn luôn. Không hiểu là người ta có ở hết ở trong này không mà sao lại xây nhà to như vậy. Đây, một căn nhà rất là lớn và cái nhà này có vẻ mới đấy. Khuôn viên cũng rất là rộng. Wow, cái nhà đấy thật sự là đẹp luôn. WC công cộng này. Ở bên này chúng ta dễ dàng bắt gặp những cái điểm WC. Và những cái điểm này nó lớn hơn bên Việt Nam. Đây là một cái quán cà phê thì phải. Những cái căn biệt thự cả hai bên. Khu này là khu gọi là khu nhà của những người công chức thì phải. Mình được giới thiệu như vậy. Mình đã từng nghe bạn mình người sống ở đây giới thiệu là cái khu nhà này dành cho khu đất này là khu đất đắt tiền đấy. Kiểu thế, cho nên là những cái người giàu, những cái người có tiền ở bên này thì mới sống được cái khu này. Đây. To chưa? To nhưng mà được cái là nó vắng vẻ. Nó nhìn nó hơi u ám. Hơi âm u. Nhìn hơi âm khí một tí. Nhìn xem những cái căn nhà. Cái này mọi người phải nhìn bằng mắt thường cơ. Mọi người mới thấy được là cái sự rộng lớn của nó. Đây này. Đó. Đẹp chưa? Đẹp nhờ. Lexus này. Đẹp quá đi mất đi. Nhưng mà cái cổng trông có vẻ không tương xứng với căn nhà. Và nhà ở đây thì khá là cũ. Có vẻ là người ta đã xây dựng khá là lâu rồi. Còn không biết là bây giờ người ta ở đây có cái khu mới nào không? Một cái nơi tập trung nào mới về cái việc là xây biệt phủ, biệt thự không? Còn cái khu này thì trong nhà đều khá là cũ. Thỉnh thoảng sẽ bắt gặp những cái căn nhà mới. Và nhìn vào trong thì thấy nhiều người già. Còn con trẻ, con của những người này thì chắc là đều đi làm xa hết rồi. Nhà khủng khiếp, mạch Audi này. Wow, quả nhà khiếp chưa? Nhưng mà cổng bên này trông không xịn như mấy khu nhà giàu bên Việt Nam. Mọi người xây cổng đơn giản. Đấy, toàn là nhà to. Nhà to nhưng mà lượng người ở thì trên này nữa cơ. Trên này nữa, còn rất nhiều nữa. Đây này, đấy, những ngôi nhà rất lớn đúng không? Trên này nữa này. Ui, cái nhà này mới là khủng khiếp. Nhà này mới là khủng khiếp. Lại còn có cái sân rộng to nữa chứ. Mấy cái nhà đây mới là to khiếp này. Nhìn như cái khách sạn này. Đây không phải là cơ quan công quyền gì đâu mọi người nhé. Đây là nhà dân đấy. Trời ơi. Vancouver. Mấy cái nhà này to thế.
Ở bên này có mấy nhà to khiếp luôn đấy. Đây này. Cái nhà này khiếp không? To quá đi luôn đấy. Trời ơi. Mình thử qua đây xem nào. Đây này. Cái quả nhà này mới khiếp hồn này. Cái sân cũng rộng luôn. Wow, trên này nữa. Thôi nhưng mà có khi là mình quay lại thôi. Vào đây cụt đường. Ở kia có một con Porsche đang xin đường vào đây. Porsche. À, Porsche là của nhà này. Nhà đẹp quá. Đây này, to chưa? Trong này nữa cơ. Để mình vào cái đường phía bên trong đấy. Mình chỉ sợ là vào xong rồi bị người ta tưởng là vào ăn trộm, ăn cắp gì, xong người ta đuổi thôi. Trong này nữa, để vào trong này cho mọi người xem. Đây. Nhà thì to nhưng mà người thì chả thấy đâu. Trong này cũng cụt đường. Đây này, cũng cụt đường mất rồi. Nhưng mà nhìn những cái cổng ấy, nó cứ cũ xong rồi nó không được xịn như mấy cái cổng bên Việt Nam đâu nhá. À, hay là mình đi vào cái khu bên này nữa. Đấy. Mấy cái nhà đẹp chưa? Đẹp chưa? To chưa? Nhưng mà toàn đóng cửa. Toàn đóng cửa đóng cổng. Ban ngày mọi người đi đâu hết ấy? Chắc là đi làm. Bên này này, đó. Lexus, mọi người đi Lexus nhiều thật. Trời ơi. Sao cái khu này nó im ắng và nó vắng vẻ thế nhở? Người đi đâu hết rồi? Chẳng lẽ xây nhà xong chỉ để như vậy à? Ui, toàn nhà to thôi. Đây, mình lạc xuống đây không biết là đây là đâu luôn. Chắc cũng là đường ra thôi. Đấy. Khiếp không? À, hóa ra là bên này có một cái ngôi trường của trẻ em, trường mầm non. Cô làm câu đang quét này. Có lẽ là quay nhà thế cũng đủ rồi. Quay nữa là sợ bị đuổi lắm. Có vẻ là sắp tan trường. Đây là một ngôi trường mầm non. Thấy phụ huynh cũng chờ cổng trường. Đây này. Đấy, các em nhỏ đang chơi. Đấy thì mọi người vừa được xem những cái ngôi nhà được gọi là giàu có ở bên Đông Hưng Trung Quốc này. Tuy nhiên là theo như mình cảm quan của mình đánh giá thì mình nhận thấy là những ngôi nhà ở bên thành phố biên giới của Việt Nam ấy nó còn to, còn đẹp và còn đắt tiền hơn rất là nhiều. Đó, để đến lúc mình sẽ quay cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người, cảm ơn mọi người đã xem hết cái video này. Hy vọng là mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ để mình có thể có động lực làm thêm những cái video khác về cuộc sống Trung Quốc, cũng như là cuộc sống ở những cái ngôi làng dân tộc Kinh, hoặc là những cái cuộc sống kể cả những ngôi làng ở bên Việt Nam. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.